Chào các bạn, hôm nay mình làm clip sửa chữa chiếc đèn pin này. Tình trạng của cái đèn pin này là nó không vào điện các bạn ạ. Mặc dù mình kết nối dây nguồn cắm sạc, có đèn báo, nhưng mà nó vẫn không vào điện. Đây mình cắm sạc luôn cho nó nhé. Cắm sạc vẫn có đèn báo. Đây đèn báo của nó đây. Nhưng mà nó lại không hề vào điện. Đèn vẫn còn sáng do pin nó hồi lại. Nó cũng đã hết pin rồi đấy, cạn rồi, nhưng mà nó hồi pin lại, đâm ra là bật nó vẫn lên thôi. Bây giờ mình sẽ mở chiếc đèn pin này ra xem bên trong nó có cái gì. Đằng sau nó có 4 con ốc nhỏ. Mình tháo 4 con ốc ấy ra. Rồi, mình đã tháo đủ 4 con ốc ra rồi. Mình sẽ để gọn vào tránh thất lạc. Bây giờ mình sẽ mở phần nhựa của nó ra. Đây nội thất của nó đây các bạn này. Mình sẽ mở lốt con ốc bé này ra. Ở đây nó có một con ốc bé, mình sẽ mở lốt nó ra để mình nối cái bo mạch nhỏ của nó ra. Thật ra thì cái đèn pin, những cái đèn sạc này, đèn sạc cầm tay này, nó cấu tạo khá đơn giản. Nó chỉ có vài linh kiện thôi. Đây mình sẽ nhấc cái bảng mạch của nó ra. Để dễ thì mình bỏ cái tấm nhựa này ra. Bật. Mạch này chỉ đơn giản có vài con điện trở dán ở bên trên lưng mạch. Những cái con điện trở dán này nó có trị đằng sau lưng. Bên này một con diode, một cái cầu diode. Đằng sau thì nó có một cái tụ. Chung mạch này khá đơn giản các bạn, ít linh kiện. Những linh kiện, những cái con linh kiện của cái mạch này như là điện trở dán, rồi là tụ điện và những cái thứ mà các bạn cần. Những cái linh kiện điện tử này thì mình để link ở dưới phần mô tả. Các bạn có ủng hộ mình thì nhấp vào đấy để mình có thể kiếm được hoa hồng từ affiliate của Shopee. Để sửa chữa bất cứ một cái thiết bị điện tử gì, ta phải trước tiên ta phải kiểm tra nguồn đầu vào và nguồn đầu ra là các thiết bị của phụ tải, xem điện áp của nó giá trị nó như thế nào.
Bây giờ mình sẽ kết nối rắc sạc để kiểm tra nguồn đầu vào xem nó đã có điện 220V chưa. Thật ra là vừa rồi là mình kiểm tra nó có đèn báo vào rồi thì là mình cũng đã là kết luận được là có dòng vào rồi, nhưng mà để tuân thủ các bước kiểm tra mình cứ làm từng bước một. Bây giờ mình sẽ kết nối rắc sạc. Mình sẽ kiểm tra ở đây. Khu vực 2 dây xanh này chính là nguồn đầu vào đây. Mình sẽ kiểm tra điện ở đây xem có đủ không, có điện không. Mình vặn đồng hồ ở thang đo điện xoay chiều 750V đi cũng được, mà 200V cũng được. Vậy là điện 224V. Ok rồi. Bây giờ mình sẽ kiểm tra tiếp nguồn đầu ra, tức là cái tiếp điểm, khu vực 2 tiếp điểm mà sạc cho cái bình ắc quy này. Nó nằm ở, nó là chính là hai cực này đây các bạn này. Đấy, mình sẽ đo hai cực này xem nó được bao nhiêu vôn. Thì đầu ra của nó sẽ là nguồn một chiều, đâm ra mình sẽ phải chỉnh đồng hồ vặn năng về nấc 20V đi. Mình kiểm tra xem là nó ra được mấy vôn. Ba phẩy 6V. Mình thấy nguồn đầu vào, nguồn đầu ra là 3,6V. Bây giờ mình sẽ nhổ cái ắc quy này lên. Mình sẽ đo vào hai cực của bình ắc quy xem là cái bình này được bao nhiêu vôn. Vừa rồi là đầu vào là 3,6V. Nếu mà bình ắc quy này mà nhận sạc thì giá trị của nó phải thay đổi. Nếu mà giá trị của nó không thay đổi thì có nghĩa là nó sẽ không nhận sạc. Vẫn là 3,66V. Có nghĩa là nó không nhận sạc rồi các bạn. Mình đang trong cái trạng thái mà mình kết nối cắm sạc như thế này. Nếu mà sạc vào bình ắc quy thì giữ một lúc lâu như thế này nó sẽ dao động, cái giá trị ở trên đồng hồ này nó phải dao động theo cái chiều hướng tăng lên 3,7, 3,8, 3,9, 4V đấy.
thì là điện nó mới sạc được vào bình. Cứ để như thế này, giá trị không thay đổi như thế này thì là điện không sạc được vào bình ắc quy. Thì theo cái kinh nghiệm của mình nhìn qua mạch rồi vẫn còn sáng bóng đẹp. Mà những cái con điện trở dán với lại cầu diode thì ít khi nó hỏng lắm. Cái này nó cũng giống như là cái mạch của vật muỗi. Đây, nó có cái con tụ này. Thì là đa số là đèn pin với lại vợt muỗi là nó hay hỏng cái con tụ này. Bây giờ mình sẽ loại bỏ con tụ này ra khỏi mạch để mình thay cái con tụ mới vào để xem tình hình nó như thế nào đã. Nếu mà không thay được thì mình sẽ tính tiếp. Bây giờ mình sẽ tiến hành loại bỏ cái tụ này ra khỏi mạch. Mình rút cái nguồn này ra đã. Ôi giời, chưa động vào đã gãy chân đất rồi. Ở đây mình có một con tụ mới. Cái con tụ cũ này nó có giá trị là chịu đựng được điện áp là tối đa là 400V. Mã của nó là CBB. Cái con tụ mới của mình này thì công suất của nó cao hơn, nó chịu được điện áp là 630V. Bởi vì là shop người ta hết hàng con tụ này, đâm ra là mình mua cái con tụ này, giá trị chịu áp của nó lớn hơn cũng được, không vấn đề gì. Mình sẽ tiến hành mình lắp vào mạch nhé. Mình sẽ để cái chân của nó dài dài ra, tí nữa mình sẽ quặp lại thì nó sẽ mỹ thuật mà nó sẽ gọn gàng.
Rồi, muối hàn nó đã ngấu rất là đẹp rồi. Các bạn xem clip thấy hay, nội dung hữu ích thì nhớ cho mình xin một like, một lượt đăng ký kênh và hỗ trợ mình bấm vào đường link affiliate ở bên dưới. Nếu mà các bạn có mua hàng thì mình được hưởng hoa hồng của Shopee. Để kênh mình mới làm, đâm ra là rất cần những cái ủng hộ động viên của các bạn, rất cần những cái lượt comment, những cái lượt đăng ký để cho kênh ngày càng phát triển, để mình có động lực sau này ra những clip nó hay hơn, nội dung của nó hấp dẫn hơn. Bây giờ mình đã hàn con tụ mới vào rồi thì mình sẽ kết nối lại rắc sạc và mình sẽ đo điện áp, xả sạc vào pin để xem có điện áp nó có dao động không. Nếu mà điện áp nó dao động thì nó theo cái xu hướng tăng lên, nhích lên từng tí một thì là điện áp đã sạc được vào bình ắc quy và mình đã sửa được thành công. Nếu mà nó không sạc vào được thì mình sẽ xem lại các linh kiện khác ở trên cái mạch này. Bây giờ mình cùng thử nhé. Đồng hồ thì mình vẫn để ở thang 20V điện một chiều. Mình sẽ để một lúc sau mình đo lại. Bởi vì là cái con tụ này giá trị của nó cao hơn, sợ nó có một chút nó biến đổi. Mình cứ để một lúc sau mình sẽ kiểm tra lại cho nó sạc vào một ít đã. Mình sạc được tầm khoảng 5 phút rồi. Bây giờ mình sẽ đo lại xem nào điện áp của nó, điện áp ra của nó thế nào. Vừa rồi mình đo ở cái con lúc mà mình chưa thay tụ nên là mình đo được có 3 phẩy mấy vôn thôi. Mà sau khi thay con tụ này vào ấy là đo được 4 phẩy mấy vôn. Khả năng này thay con tụ này vào không chính xác. Mình sẽ đo cái điện áp ra ở nó ở khu vực này xem nào. Bốn phẩy một vôn. Không được. Bây giờ mình con tụ này thì là mình thấy nó không bị phồng rộp gì cả, vẫn mới. Mà vừa rồi mình tháo ra thì là chưa động vào nó đã ra rồi. Khả năng là cái mối hàn đây này. Để mình rút điện ra không. Đấy, khả năng là cái tụ cũ, cái mối hàn ở cái khu vực này của nó hàn rối xong rồi là nó bị bật ra, nó không tiếp xúc được, dẫn tới là không kín mạch, thì là mạch nó bị hở thì là điện nó không vào được. Bây giờ mình sẽ tháo con tụ này ra và mình thử lại con tụ này và mình hàn cẩn thận lại cái chân cho nó tiếp xúc đàng hoàng, xem nào cái mình sẽ đo lại sau. Bây giờ mình sẽ tháo con tụ ra.
Tụ này cũng có mã là CBB, nhưng mà điện áp của nó cao hơn, nó là 630, còn con kia là CBB 400. Mình sẽ hàn thật cẩn thận cái chân cho nó thật ngấu. Rồi, ok. Mình nhìn thấy mối hàn là cũng tương đối đẹp đấy. Bây giờ mình sẽ kết nối với lại sạc, xong mình sẽ kiểm tra lại xem điện áp vào xem thế nào. Để lâu đồng hồ tự tắt. Mình bật lại thang một chiều 220V. Mình bật lại thang một chiều 20V. Mình sẽ đo áp sạc vào pin, áp ra đấy. Ba phẩy tám V. Mình chờ một lúc thì cái giá trị này nó sẽ phải thay đổi theo chiều hướng tăng lên. Nó sẽ là 3,90 rồi 3,91. Chờ thì bây giờ mình sẽ chờ tầm khoảng 2-3 phút, xong mình sẽ đo lại. Mình kết nối sạc rồi nhé. Đèn sạc đã sáng. Bây giờ mình sẽ tiến hành đo lại. Đấy, 3,88, 3,89, 3,90, 4,88,
3,93 rồi. Vừa rồi là 3,89 và bây giờ nó đã lên đến 3,94. Có nghĩa là điện đã sạc vào cho bình ắc quy rồi các bạn nhé. Mình chờ một lúc nữa thông số của nó sẽ nhảy tiếp theo cái chiều hướng dao động tăng dần. Vừa rồi là 3,94 95 rồi. Chờ một lúc nữa nó sẽ là 3,96 97. Thì kết luận là do mối hàn các bạn ạ. Mối hàn của cái bo mạch này khả năng là hàn không ngấu, hàn dối, đâm ra ấy là nó không tiếp xúc được, dẫn tới hở mạch, điện nó sẽ không vào được. Sau khi mà mình hàn lại, mối hàn nó đẹp hơn, thiếc nó đã ngấu hơn thì là mạch nó kín lại, dòng điện nó sẽ đi được vào hai cực này. Cái bản chất của con tụ là nó lọc điện, nó dẫn điện. Bây giờ mà một cái điểm nó không tiếp xúc thì là nó hở mạch, thì là điện làm sao vào được hai cái cực này để sạc cho bình ắc quy được. Bây giờ là mình hàn lại nó kín rồi thì đương nhiên nó phải vào. Và kiểm tra thông số nó dao động như thế là sạc đã vào 100% ok rồi nhé. Đấy, lên 396 rồi. Kết luận lại là sau khi mà mình thay cái con tụ này vào, con tụ này ấy là nó có công suất nó lớn hơn thì thay vào nó không phù hợp các bạn ạ. Khi mà mình thay cái con này vào thì mình đo điện áp ở đây nó lên 4V mấy, thì là đèn cái phụ tải của mình, cái đèn led, hai cái đèn led này nó sẽ sáng hơn, nhưng mà điện nó lại không sạc được cho bình, nó cứ bị tụt xuống chứ nó lại không theo cái chiều hướng dao động lên, thì chứng tỏ là sạc không vào. Và mình đã tìm ra cái nguyên nhân của nó là không tiếp xúc được với lại mối hàn, nó chỉ đơn giản vậy thôi. Nên sau này mà các bạn gặp những cái pan như thế này thì là các bạn đọc kỹ cái thông số tụ, cái giá trị của tụ, và mình có đặt mua hoặc là mình lấy từ những cái thiết bị khác, từ những cái đèn pin khác hoặc là vật muỗi ra, nhưng mà thông số của nó phải đúng nhé, thì lắp vào nó sẽ ok. Gần như là ở cái đèn pin này là hỏng cái con tụ này là đến 90%. Chứ những cái linh kiện như là diode với lại điện trở dán ấy là chả mấy khi nó hỏng. Ở đây thì là thực tế là mình gặp trường hợp là không tiếp xúc được với lại mối hàn, dẫn đến hở mạch, nó không vào cung cấp cho nguồn sạc được. Bây giờ mình sẽ lắp lại.